Quý vị và các bạn thân mến, nhắc đến tình mẫu tử là nhắc đến tình cảm vô bờ bến của mẹ dành cho con. Tình yêu của mẹ dành cho con lúc nào cũng ấm áp như ánh mặt trời, bao la như đại dương và không gì có thể so sánh được. Vì vậy, khi chúng ta may mắn được có mẹ yêu thương, chăm sóc, lo lắng mỗi ngày, thì chúng ta phải biết trân trọng và yêu quý những tình cảm đó. Để mẹ biết rằng không ai yêu mẹ bằng con, và con cũng cảm nhận được sự đầm ấm trên thế giới này là không ai yêu con bằng mẹ. Cảm ơn mẹ đã sinh ra con. Và sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với ca khúc Mẹ là quê hương, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Quốc Việt, qua phần thể hiện của bé Mai.